Xin chào các bạn. Dân tờ quyền đoạt Oscar ở Việt Nam gọi là dân tờ quyền, ở Malaysia thì gọi là Michelle Yeoh. Xin để mình gọi bà ấy là Michelle Yeoh trong video của mình. Tại vì trong video này mình sẽ lấy cách chính tả tên của bà ấy làm ví dụ. Michelle Yeoh đoạt Oscar, tính tên này đã là một tính tên rất cũ rồi. Nhưng bây giờ mình mới nói về, xin lỗi, tại vì những nội dung mà mình muốn nói về Michelle Yeoh là có một chút liên quan đến nội dung của video tuần trước, tức là người ngái. Trong video tuần trước, nhờ người ngái, mình có đưa ra một quan điểm cho rằng có một số phân loại dân tộc thật ra chủ yếu là dưới trên góc nhìn quản lý của chính phủ, không nhất định có nghĩa là dân tộc được phân loại có một văn hóa hay ngôn ngữ cố định. Ví dụ người ngái ở Việt Nam chỉ là vì sinh sống trên biển, sống trên thuyền, cách sống của họ có khác biệt với người dân ở lục địa, cho nên ở Việt Nam được phân loại thành một dân tộc. Và những người ngái ở Trung Quốc thì được phân loại thành người Hán bởi chính phủ Trung Quốc. Và Việt Nam cũng có một dân tộc khác gọi là người Hoa. Thế người Hoa, người ngái, người Hán là ba dân tộc khác biệt riêng hay là một dân tộc thống nhất? Theo phân loại của chính phủ, tất nhiên là ba dân tộc khác biệt riêng. Ok, Michelle Yeoh là một người Malaysia giống với mình. Michelle Yeoh được phân loại thành người Hoa giống với mình. Ở Malaysia gọi là Orang Cina hay là Chinese. Trong phim của Michelle Yeoh, tức là Everything Everywhere All at Once, cũng có nhiều nhân viên quan trọng là người Hoa, tức là được gọi là Chinese. Có Ke Huy Quan, Stephanie Hsu, James Hong, Harry Shum Jr., Daniel Kwan. Daniel Kwan là đạo diễn và biên kịch. Echo Kwan, Echo Kwan là người vợ của Ke Huy Quan. Bà ấy được gọi là Secret Soul của phim, linh hồn bí mật của phim, tại vì bà ấy là phiên dịch trong hậu trường. Dù sao, trong tiếng Anh họ đều được gọi là Chinese, nhưng bối cảnh của họ đều rất khác biệt. Michelle Yeoh là người Malaysia, Ke Huy Quan là sinh ra ở Việt Nam, bố mẹ của James Hong là người Hồng Kông, bố mẹ của Stephanie Hsu là người Đài Loan, mẹ của Harry Shum Jr. là người Hồng Kông, bố là người Trung Quốc, người Quảng Đông của Trung Quốc, mẹ của Daniel Kwan là người Đài Loan, bố là người Hồng Kông. Echo Kwan, mình đoán là người Hồng Kông, bối cảnh của họ rất khác biệt. Họ chỉ có một điều giống nhau thôi, tức là cách chính tả tên của họ đều không phải là dựa trên tiếng phổ thông mà là tiếng Phúc Kiến hay tiếng Quảng Đông, cũng bao gồm tiếng Việt Nam. Thế gọi họ đều là người Hoa có ý nghĩa gì? Michelle Yeoh không thể đọc chữ Hán, đó là một điều mà bà ấy đã báo cho người ta rồi. Người khác thì không biết, chắc là tiếng phổ thông cũng không thể nói lưu loát. Mình thật sự không biết tại sao trong phim Michelle Yeoh là nói tiếng phổ thông với Ke Huy Quan. Trên thực tế, tiếng phổ thông của cả hai người đều không tốt lắm. Họ nói tiếng Quảng Đông là rồi hơn nói tiếng phổ thông. Có lẽ là họ muốn chăm sóc thị trường của người Trung Quốc. Dù sao, sau khi Michelle Yeoh đoạt Oscar rồi, Hu Xijin, Hồ Tích Tiến, một nhà tuyên truyền Trung Quốc nổi tiếng nhất, ông ấy chúc mừng Michelle Yeoh và nói bà ấy là một sự tự hào của người Trung Quốc. Kết quả là ông ấy không chỉ bị người Hoa hải ngoại phê bình, thấy người sang Bắc Quảng làm họ. Tại vì Michelle Yeoh thực sự không phải là người Trung Quốc, là người Malaysia. Và ông ấy cũng có bị người Trung Quốc chửi mắng, tại vì phim Everything Everywhere All at Once là bị cấm chiếu ở Trung Quốc. Người ta bảo là vì có nhiều cảnh trong phim có kiểu tình dục và có liên quan đến LGBT, cho nên bị cấm. Nói đến đây, các bạn có biết không? Tuy ở Trung Quốc phim này bị cấm, nhưng người ta vẫn có thể tải xuống phim này trên nhiều trang web, cho nên ở Trung Quốc cũng có nhiều người có quay phim này. Và theo quan sát của mình, sau khi phim này càn quyết giải thưởng tại Oscar, có nhiều người Trung Quốc phản ứng rằng họ không biết tại sao vậy. Tại vì họ thấy phim này chỉ là một popcorn movie, là một bộ phim bổng ngô, có nghĩa là một bộ phim mà người ta hầu như chỉ xem để giải trí thôi, không có nội dung sâu sắc. Thật ra mình có thể thông cảm với quan điểm như vậy. Đối với cá nhân mình, 60 phút đầu tiên của phim này mình cảm thấy rất hấp dẫn, rất thú vị. Nhưng sau 60 phút mình có cảm thấy một chút lằng nhằng. Có lẽ đối với người Mỹ vẫn là rất hấp dẫn, tại vì sau 60 phút có nhiều cảnh là cảnh đánh nhau, là biểu diễn võ thuật, tức là Michelle Yeoh chiến đấu với nhiều người. Nhưng mà đối với mình hay là nhiều người Trung Quốc, cũng bao gồm nhiều người Hoa, ta từng có quay nhiều cảnh đánh nhau trong nhiều phim rồi, ta mệt rồi. Mình phải nói một cách thẳng thắn rằng những cảnh đánh nhau trong phim này có kiểu quá cũ, tức là phong cách của Jackie Chan, Thành Long. Mình thực sự có một chút thấy mẹ với phong cách của Jackie Chan rồi.
bây giờ phong cách mà mình thích nhất là của đạo diễn Tờ Hảo Phong, nhưng mà đáng tiếc là phong cách này ít người biết ngưỡng mộ, cho nên đạo diễn này không có quay nhiều phim. Ngoài đá mẹ với những cảnh đánh nhau, cũng có một điều là phim này có chèn vào nhiều yếu tố, có yếu tố kiếm hiệp, yếu tố viễn tưởng khoa học, yếu tố luân lý, yếu tố LGBT, yếu tố gia đình vân vân, hình như là một món hồ lớn, cái gì đều có. Và một số người Trung Quốc cũng có một cảm giác là phim này không có thể hiện tính chất châu Á một cách sâu sắc, chỉ là có mấy vai trò là có cung mà người châu Á thôi, và có cảnh võ thuật thôi. Những yếu tố châu Á mà có xuất hiện trong phim này rất cách xa với cuộc sống của họ ở Trung Quốc. Nói chung họ là nghĩ rằng phim này có thể càn quét giải thưởng tại Oscar, chủ yếu là vì yếu tố chính trị, tại vì không khí chẳng người châu Á ở nước Mỹ càng ngày càng lớn, cho nên bây giờ phải để một phim về câu chuyện di dân châu Á càn quét giải thưởng tại Oscar, để báo cho người ta rằng di dân châu Á ở nước Mỹ đã hòa nhập nước Mỹ rồi, từng có phân biệt chủng tộc. Mình hoàn toàn có thể thông cảm với quan điểm này, tại vì mình cũng rất ngạc nhiên với phim này có thể càn quét giải thưởng tại Oscar. Mình không thấy phim này có thể tốt đến thế, nhưng mình cũng không thấy phim này chỉ là một popcorn movie, bộ phim bổng ngô, tại vì mình biết Kiều Hồ lớn của phim này thực sự có phản ánh một tính chất châu Á, chỉ là người Trung Quốc không quen với tính chất này thôi. Mình đoán có lẽ đối với người châu Á khác, ví dụ người Nhật Bản, người Hàn Quốc, người Việt Nam, cũng bao gồm người Đài Loan, cũng không quen với tính chất này. Có lẽ chỉ có người Hồng Kông hay là người Hoa của Malaysia như mình mới quen với tính chất này. Tính chất này chính là kiểu hồ lớn, là hình thành trong xã hội di dân của người Hoa ở Đông Nam Á, cũng bao gồm Hồng Kông, là một tính chất đặc biệt vì chưa trải qua sự uốn nắn của chủ nghĩa dân tộc hay của phát minh dân tộc. Theo mình, phim Everything Everywhere All at Once có nhờ multiple universe, tập hợp của vô số vũ trụ khác nhau, nhờ quan hệ lạnh lùng của một gia đình trình bày một tình hình là cái mà gọi là Chinese thực ra là một tập hợp trong nội bộ có nhiều giống người khác biệt, không phải là một dân tộc thống nhất, chỉ là người ta không thể phân biệt một cách tỉ mỉ, cho nên gọi tất cả mỗi di dân có bối cảnh Trung Quốc là Chinese thôi, hay gọi là người Hoa một cách chung chung. Đối với một di dân người Hoa, nếu người đó có gìn giữ một phần truyền thống Trung Hoa, có tiếp nhận một phần văn hóa của nơi bản xứ, ví dụ người Hoa Malaysia tiếp nhận một phần văn hóa của người Malay, cũng có học tập trí thức hay văn hóa mà do người thực dân phương Tây mang lại, ví dụ người Hoa Malaysia thì học tập ở trường học mà do nước Anh xây dựng. Thì trong tổ óc của người Hoa như vậy, hình như là sinh sống trong multiple universe, đa vũ trụ, có vũ trụ của văn hóa Trung Hoa, vũ trụ của văn hóa bản xứ, vũ trụ của văn hóa phương Tây. Trong tình hình là chưa trải qua sự uốn nắn của chủ nghĩa dân tộc, hay là đã có trải qua nhưng chưa bị ảnh hưởng rất nhiều. Ví dụ người Hồng Kông trước năm 1949, không có một thế lực nào đó báo cho người Hồng Kông rằng bạn là người Trung Quốc, bạn có biết không? Bạn phải có phần mình cho Trung Quốc, bạn có biết không? Sau năm 1949, có Quốc dân党hay Đảng Cộng sản Trung Quốc báo cho người Hồng Kông như vậy. Nhưng trước năm 1999, ảnh hưởng của chủ nghĩa dân tộc với người Hồng Kông không mạnh lắm. Tại vì Trung Quốc chưa thu hồi Hồng Kông, cho nên đối với người Hồng Kông khi đó họ không có một ý thức mạnh mẽ là tôi là người Trung Quốc nên chủ trương giá trị này, giá trị kia, nên ủng hộ chủ nghĩa này, chủ nghĩa kia. Không có, đó là một tình hình chưa trải qua sự uốn nắn của chủ nghĩa dân tộc, cho nên khi họ có tiếp xúc nhiều văn hóa khác biệt trong tổ óc của họ, trong thế giới tinh thần của họ, họ có thể tổng thể hấp thu nhiều văn hóa khác biệt mà không tạo nên sự xung đột, tại vì họ chưa có một ý thức dân tộc cố định. Văn hóa nào có thể mang lại lợi ích thì hấp thu văn hóa đấy, rất thực dụng. Không cần suy nghĩ sự xung đột giữa các văn hóa hay các giá trị, không cần suy nghĩ rằng văn hóa Trung Hoa là khác biệt với văn hóa phương Tây, văn hóa Trung Hoa nên chống cự văn hóa phương Tây. Khi đó họ sẽ không suy nghĩ điều đó. Vì vậy chúng ta có thể thấy rằng trong những phim Hồng Kông trước năm 1997 cũng có thể thể hiện một kiểu hồ lớn, tức là chèn vào nhiều yếu tố khác biệt trong một bộ phim. Chúng tôi phong cách điển hình nhất là phim của Châu Tinh Chỉ, ví dụ phim Forbidden City Cop là chèn vào yếu tố James Bond và yếu tố kiếm hiệp, Shaolin Sorcerer chèn vào yếu tố võ thuật và yếu tố bóng đá, vân vân. Ok,
Phim Everything Everywhere All at Once cũng có thể thể hiện kiểu hồ lốn này chèn vào nhiều yếu tố khác biệt trong một bộ phim. Thật ra đó là một khí chất của xã hội di dân của người Hoa trước khi tiếp nhận một chủ nghĩa dân tộc nào đó. Cho nên đối với người Trung Quốc bây giờ, họ không thích kiểu hồ lốn này, họ không thấy kiểu hồ lốn này có thể đại diện tính châu Á trong tổ óc của họ. Mình hoàn toàn có thể thông cảm, tại vì họ đã có một ý thức dân tộc rất cố định và mạnh mẽ rồi. Mình đoán đối với người ta ở quốc gia khác cũng sẽ không thấy kiểu hồ lốn này có thể đại diện tính châu Á mà họ nhận thức. Trước đây, mình có chỉ ra một điều là các diễn viên người Hoa trong phim Everything Everywhere All at Once đều có bối cảnh rất khác biệt. Họ chỉ có một điều giống nhau, tức là cách chính tả tên của họ không phải là dựa trên tiếng phổ thông. Đó chính là đặc trưng là họ không phải trưởng thành trong sự giáo dục của chủ nghĩa dân tộc của Trung Quốc. Cũng có một điều là họ đều là trưởng thành trong gia đình di dân, họ đều có thể nói nhiều ngôn ngữ, trong tổ óc của họ có đa vũ trụ, cho nên họ có thể trong một bộ phim có thể thể hiện kiểu hồ lốn. Và mình sẽ tiếp tục nói về kiểu hồ lốn này trong video hội viên. Hy vọng có thể gặp bạn trong video hội viên. Cảm ơn.